Bạn có biết, đôi khi cố gắng lại là sai lầm. Eo ơi, kinh quá. Nhưng mà đĩa này 500k lận, phải ăn cho hết. Thôi đừng ăn nữa gấu ơi, cậu nôn ra đấy, bỏ đi. Không, bỏ thì phí tiền lắm, tiếc đứt ruột. Dùng lại. 500k đó đã mất rồi. Dù con có ăn hay không thì nó cũng không quay lại. Đó là chi phí chìm. Con đang cố cứu vãn số tiền đã mất bằng cách hủy hoại thêm sức khỏe của mình. Con đang lỗ gấp đôi đấy. Trong kinh tế học, việc đã lỡ rồi thì hãy quên nó đi. Quyết định tiếp theo phải dựa trên lợi ích hiện tại. Lớp thầy Thỏ học điều kỳ lạ để hiểu cuộc đời rõ ràng. Bạn có dám buông bỏ cái sai không?